Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Trẻ không chơi già đổ đốn của tác giả Chu Thị Hồng Hạnh. Bây giờ xin mời mọi người cùng lắng nghe. Sau một tháng nằm bệnh viện vì bị đột quỵ, hôm nay anh được bác sĩ cho xuất viện. Cả tháng vừa rồi, vợ anh cặm cụi chăm sóc anh ngày đêm, bóp chân bóp tay, đẩy xe lăn đưa anh đi tập vật lý trị liệu, nên giờ anh mới nhúc nhắc đi được. Quái lạ, mọi ngày mới 6 giờ đã thấy chị mang vác đủ thứ vào, mà giờ hơn 10 giờ rồi cũng chưa thấy bóng dáng chị đâu. Anh cứ ngồi ngây ra chờ cho đến lúc có người vỗ vai anh, là cô em vợ. Anh làm thủ tục xuất viện rồi, chị em không vào nữa, chị ấy gửi thư cho anh này. Anh từ từ mở lá thư ra. Chị viết: gửi anh, người sắp là chồng cũ của em. Khi anh nhận được thư này thì em đã bay rồi. Em sang Úc thăm con và dự tính sẽ ở lại lâu với nó. Vợ chồng chúng mình đã có bao nhiêu ngày tháng ngọt ngào, hạnh phúc bên nhau. Cho đến cách đây 10 năm, em bước vào giai đoạn mãn kinh và mắc rất nhiều chứng bệnh. Tệ nhất là em mắc bệnh phụ nữ, phải điều trị rất lâu dài. Thay vì động viên an ủi, cùng em vượt qua giai đoạn khó khăn nhất của đời người, thì anh lại trở nên dằn hắt, chửi chó, mắng mèo, rồi nói những lời khó nghe. Bản thân anh bị huyết áp cao và bệnh tim, nhưng anh bỏ qua tất cả, tối ngày bắt đầu lê la ở vũ trường với các cô bạn cũ, bạn mới. Anh có biết bao nhiêu lần anh sửa soạn quần áo, đầu tóc đỏm dáng, miệng lẩm bẩm mấy câu thơ của Olga Begon. Nhưng ta nhớ, trời ơi ta vẫn nhớ, tình yêu đầu rừng lặng bóng sao im. Là trái tim em như có ai lấy dao cứa vào. Anh cũng muốn bùng cháy lên lần cuối với những cô bồ anh cặp ở vũ trường. Có lần một người bạn thân của em kể cho em nghe rằng anh đi tâm sự với tất cả bạn bè, là đến bây giờ anh mới biết thế nào là tình yêu đích thực. Vậy ai là người đã cùng anh đi qua những năm tháng khó khăn nhất của cuộc đời, cùng anh chăm sóc cha mẹ già, cùng anh nuôi dạy 2 đứa con khôn lớn, công thành danh toại, cùng anh làm quần quật hàng chục năm để có nhà lầu xe hơi sang trọng. Có lẽ nào 40 năm về trước, anh theo đuổi em suốt hơn 3 năm em mới nhận lời, thì chỉ là phù du bèo bọt hay sao? Chỉ có sự thỏa mãn xác thịt mới mang lại tình yêu đích thực cho anh hay sao? 10 năm nay em sống vật vờ bên cạnh anh mà tâm hồn đã chết lặng. Anh mãi chơi bời, có bao giờ anh nhận thấy những cơn đau nhức của em khi trái gió trở trời? Đấy là hậu quả của những lần sinh nở không được kiêng cữ. Con mới mấy ngày đã phải gượng dậy làm việc nhà, cùng anh kiếm tiền. Anh có bao giờ để ý mới 60 tuổi mà tóc em đã bạc trắng, phải nhuộm thường xuyên không? Tháng trước khi em nhận được điện thoại người ta gọi báo anh bị đột quỵ ở vũ trường, em cứ đinh ninh là bồ của anh sẽ đến chăm sóc anh. Nhưng không ngờ cả tháng trời chỉ có mỗi mình em sớm tối ra vào bên cạnh anh. Em gửi kèm theo thư này là lá đơn ly hôn, coi như mình không còn duyên nợ với nhau. Em từ giờ trở đi sẽ được sống cuộc sống đúng nghĩa, không còn phải đóng vai vợ chồng khăng khít khi ra ngoài đường nữa. Chúc anh hạnh phúc trên đoạn đường tiếp theo không có em. Đọc xong thư chị, anh ngồi chết lặng. Anh cứ ngỡ mỗi lần đi chơi về, bao giờ chị cũng để phần cơm canh chu đáo, nhà bao giờ cũng sáng đèn đợi anh về. Trải qua lần bệnh nặng này, anh mới thấm thía không có ai tử tế tốt bụng như chị. Tiếc rằng khi anh biết quay đầu thì anh đã vĩnh viễn mất chị. Khi có không biết trân trọng, mất ráng chịu đừng tìm. Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Ly hôn của tác giả Hạnh Trần. Vừa bước xuống thang sàn, ông trưởng họ đã bị tiếng oan oan thốc vào tai chói gắt.
Thật không thể chịu được thêm ngày nào nữa. Nhờ bác viết cho cháu nó cái đơn, rồi muốn ra sao thì ra. Hẳn từ từ, có gì mà phải vội vàng thế. Chuyện cả đời người, cứ hòa giải đã xem sao. Đấy, bác xem, mặt mũi tím bầm kia kìa. Người đàn ông kéo cái nón, đẩy đứa con gái đang đứng nép sau lưng về phía ông trưởng họ. Nhiều lần xô xát, thằng chồng xin lỗi nhưng lại đâu vào đấy. Lần này quá lắm rồi. Bác xem xét giúp cháu nó giải quyết càng nhanh càng tốt. Tôi không nhịn thêm được một giây nào nữa. Thôi được, đã quyết thế thì tôi không can thiệp nữa. Nhưng vấn đề là các khoản án phí án phiết ấy. Ông trưởng họ nói nhỏ như sợ người ngoài nghe thấy. Nhiều tiền ra phết mà chưa chắc đã êm xuôi. Còn nhiều thủ tục nhiêu khê lắm đấy. Trăm sự nhờ bác cả. Hết bao nhiêu bác cứ bảo để cháu nó chuẩn bị. Nhất là tay trắng. Ông bố lại nhổm lên trên ghế. Tạm thời thế này, tách hai đứa ra, đứa nào ở nhà bố mẹ đứa nấy. Cháu Diệu về trước đi, đơn từ để bác lo cho. Bác nói trước là phải hết cỡ từng ấy tiền. Ông Lành ở lại tôi bàn việc tí. Diệu bước xấp ngửa ra về. Từng ấy tiền nhẩm tính ra hết cỡ từng đấy, nương sắn với từng này lứa gà, từng kia đầu lợn, hay là cả một con bê thau thấu. Được, dù có phải vất vả cũng quyết kiếm đủ tiền để ly hôn ngay. Người ta cũng đi làm vợ sẵn, nhà cửa đàng hoàng. Mình về lăn ra làm lụng quần quật, vẫn thiếu ăn mà còn bị đánh thâm tím mặt mũi. Con người đâu phải cái bị bông. Trời nổi cơn giông, cái nón úp sụp vào mặt mấy lần, làm vết đau nhức lên dần dật. Cát bụi thốc vào mắt cay xè. Diệu bước liêu xiêu như người mất phương hướng. Hôm nay thằng bé quá ốm, đau bụng và nôn từ sáng tới giờ mặt xanh nhớt. Ông bà ngoại và các bác đi làm nương xa. Mẹ cu Thành muốn đưa con đi trạm y tế mà không có xe. Bí quá, quyết định chạy bộ vào xóm tìm bố cu Thành. Giờ này không biết hắn đang ngủ muộn. Thôi thì cứ trơ ra mà nhờ vả, coi như nhờ bác hàng xóm, có lẽ nào không được. Nghe nói con ốm, bố Thành tá hỏa mượn trộm xe máy còi của ông anh cả, đạp lòi kèn xe mới nổ. Vù ra đến cổng sực nhớ phanh kít. Đi không? Mẹ Thành ngại rồi cũng ríu chân chạy theo, leo lên xe ngồi xa hơn mọi bậc. Xe sóc chồm trên bờ ruộng, khiến hai người lúc chúi vào nhau, lúc xô nghiêng về hai ngã. Ngồi sát vào, ngồi thế khó lái bỏ mẹ. Bố cu lại gắt ghẻ. Mẹ cu đành ngoan ngoãn dịch sát vào cái lưng dài cay mùi mồ hôi quen thuộc trên áo. Bố cu thi thoảng lại thấy ngực mẹ ấm êm dần vào lưng. Nhỉ, lâu rồi quên khuấy mất cái quả cam sành của mẹ nó lăng lẳng như thế. Bố cu cũng vẫn chưa góp đủ tiền nộp án phí, đành chờ vậy. Ruộng của nhà cho luôn mẹ con nó, đàn ông tay không sợ gì đói. Dạo này vắng vợ, chợt nhớ ra cái ruộng cái nương nhà mình cần phải có người chăm nom. Trước kia một tay mẹ cu Thành cấy gặt tất tật, giờ không còn ai, hắn mới phải đi thăm lúa. Ruộng riêng của nhà cu Thành ngay sát ruộng của ông bà nội. Trên đám cỏ tranh thấy có chai nước, cái nón cũ và cái ớp, tức là cái gùi, đầy rau tập tàn. Mẹ cu thì đang lúi húi phát bờ, người đâu mà tốt, cứ tưởng ghét nhau ghét cả đường đi, thế mà nó còn làm giúp bố mẹ mình. Cái dáng khom lưng ông lăng lẳng, vai nhấp nhô phát cỏ, bắp chân trắng tròn trên đám lúa non gợi những điều quen thuộc thân thương. Thế mà mấy tháng trước hắn thấy ghét cái mặt gầm mỗi khi gã uống rượu say về, cái mặt không cười như muốn đuổi đám bạn của gã mỗi khi tụ tập ở nhà. Nhờ nó mua triệu chai rượu nhất định không đi, hễ mở mồm là kêu hết tiền, cãi nhau cũng vì hết tiền. Hỏi nó mấy đồng dắt lưng để xỉ với chúng bạn, nay nó bảo còn để dành con đóng tiền đi học.
mai là dỗ nhà này, cưới nhà kia, bực cả mình. Trước kia chưa lấy vợ, hắn cũng chăm chỉ làm ăn cấy hái, có đồng ra đồng vào. 2 năm nay hắn theo đám bạn đi đào vàng, mong giàu hơn, nhanh hơn, là theo đích trâu thế, nhưng gặp vận đen đuổi. Sập hầm, thằng chết thằng què, trắng tay về nhà thất nghiệp, lại còn mắc chứng sốt rét. Cái nghèo cứ bám lấy như con đĩa hút cạn mọi niềm vui trong người. Bữa ăn cũng gượng gạo, ở nhà mãi cũng chán, nên hay tụ tập bạn bè cho khuây khỏa. Đàn ông thi thoảng cũng lân la chỗ bài bạc, nhưng có tiền đâu mà đánh. Con vợ lại cứ ghen lồng lên với cô Mận bán quán, mà cô ấy thì cũng ngon thật, mặt thơm mùi phấn, nâng hầu rượu cơm tận mồm, nói năng nhẹ nhàng, mới đáng yêu, mới đáng vợ cho ra vợ. Nhưng mà cô Mận ai đến đấy mà nó chả ngả ngớn, đàn ông thì mất đết gì đâu mà phải ghen. Đã thế, mụ vợ lại còn làm mất sĩ diện của hắn chỗ đông người. Ai đời dám sang tận chiếu bạc the thé gọi chồng về. Bị bọn bạn nó khích vào, mình sôi máu lỡ đấm nó mấy quả vào mặt. Ấy là vì mình đang say, thế mà nó dám ẩy mình, đẩy mình ngã vào đống củi, sức miếng da đầu khâu mấy mũi, phân bua đúng sai chán chê. Hắn tức khí nói bừa: được, tao bất tài vô dụng ăn bám mẹ con mày, mày lấy được thằng nào hơn tao thì lấy, mai viết đơn đi ký ngay. Sẵn muốn đuổi vợ chồng thằng em ra khỏi cái nhà chật chội và nghèo túng, bà chị dâu cả rống riết: vợ đâu có loại vợ sát chồng, phải tay chồng tôi, nó lót lá chuối dắt ra ngõ. Bỏ ngay, làng này không thiếu gì gái tơ nhé. Bà đẻ nó ra chưa dám đánh mũi cho nó, mà mày làm nó toát đầu, loại đàn bà mất nết. Bà mẹ xó con tay chống nạnh, gầm lên mà rỉa rói. Đang lúc nóng, thế là cả nhà nhất quyết bỏ vợ. Vợ hắn thì cũng nhanh lắm, gói ngay một bọc áo quần, cắp thằng bé đi luôn, như chạy chả thèm xin xỏ một câu. Cứ như thể nó muốn đi từ lâu lắm rồi mà chưa có dịp. Thế mà từ dạo tách ra chờ ly hôn, hơn nửa năm rồi, hắn quên khuấy mất vết thương trên da đầu. Chỉ như là cái cùi bị gai cào vào thành sẹo, có gì mà to tát đâu nhỉ. Phát bờ một hồi giật mình quay lại, thấy bố cô đang ngồi hí hoáy tra cái cán cuốc. Đúng là đàn bà, cái cuốc để lông như răng ông lão. Bố Thành lẩm bẩm: thằng cu muốn ăn cháo lương mà tôi không biết đi soi. Ốm xong ăn lại bữa mà nhà chả có con gà nào mà nấu cháo. Mẹ cu khe khẽ ngồi xuống, vừa quạt vừa rỉ rả than phản: không có chuồng, nuôi được một cặp gà nhét, chồn nó vồ mất cả. Thế thì để tôi xem lúc rỗi tôi làm hộ cho. Bố Thành buộc mồm nói xong, chợt thấy như là lời hứa, chả rút lại được, đành phải làm vậy. Không làm thì thôi, chứ làm là phải đẹp, phải chuẩn. Bố Thành vốn khéo tay mà, loáng cái, cây bương với vài cây hóp và cây tre đực già sau vườn bị kéo về đầu sân. Cô Thành đeo ống phốc vừa được bố làm, ngồi chầu hậu bên cạnh xem đan cái mơm úp gà. Đang xong bố cu úp luôn Thành vào đấy. Cu cậu vờ la oai oái gây sự chú ý, rồi lại liếc sang bố, ngoảnh sang phía mẹ đang nhặt rau gần đấy, ánh mắt vui lên. Bố Thành xoắn tay đóng cái chuồng gà, tre pheo răm rắp vào mộng lên khung. Sẩm tối đã có cái chuồng 2 tầng 3 ngăn, sàn lót giác bương cứng cáp, dư sức nhốt chục đôi gà cửa. Đương nhiên là quá muộn thì ở lại ăn cơm. Bố cu nghĩ cứ coi như ăn cơm thợ, có sao đâu nhỉ. Thằng bé ăn cơm với cá khô mặn chan canh rau ngót, nuốt dài cả cổ. Bố cu ăn thấy ngon hơn mọi ngày. Mẹ cu thèn thẹn đảo xới mãi nồi cơm mà chưa ăn được một bát. Bố ngắm nhìn thằng bé ốm dậy cái cổ nho nhỏ, cái đầu tóc xoăn làm mặt bé hơn dạo trước. Bà nội vẫn bảo cu Thành giống y chang bố mày ngày bé. Bố cu thương cảm nghĩ
Thế mình ngày bé cũng như thế này thật sao? Tóc xoăn gầy nhẵn, ngoan ngoan ốm ốm, thế thì thương quá đi thôi. Mẹ cu có cái pin nào sáng không? Không à, đúng là nhà đàn bà, động dạng không có cái gì mà soi. Nhà có gì đâu mà lo trộm chứ, mẹ cu lý nhí đáp. Nhưng mà ngộ nhỡ đêm hôm ra ngoài con rắn con rết thì sao? Bố cô hỏi gặng rồi bất giác thở dài. Một thoáng sau có pin mượn của bác cả cách đó khoảng một nương vừa phát cỏ. Bố cô đeo đèn lên trán, xách cái xô con, cầm bao dao đi phăm phăm ra ruộng. Kiểu gì mai thằng cu cũng có lương nấu cháo, chứ gì khoản này thì bố Thành chả nhất cũng nhì làm. Tiền không có mua sữa này, bánh nọ chứ cá tôm thì thừa sức kiếm cho cả nhà ăn chán. Tạm thời tòa chưa giải quyết, ta cứ vỗ cho thằng bé hai má hồng hồng lên hẳn hay. Gần khuya bố cu về, thằng bé ngái ngủ nghe rậm rịch choàng dậy. Ngó đầu vào cái chậu nhôm méo khoái chí những con lươn vàng uốn éo cuộn như sóng. Tiếng vọt nhớt kêu lem tép vui vui. Những con tôm càng to xanh bóng mẹ cu lựa riêng ra rác tre đang búng mình tanh tách. Ba người ngồi bên bếp lửa, mùi thơm khen khét béo ngậy của tôm nướng trên xiên tre làm cu tỉnh cả ngủ. Mẹ cu bóc, bố cu nướng, còn cái mồm Thành thì chỉ việc háo hức há ra như lũ chim sáo non chờ mồi. Khuya bố cu lưỡng lự chống gối dợm bước về. Mẹ cô tần ngần đưa đàn pin và dúi cái xô con, bảo mang bớt lương về bên ấy cho bà nội. Thằng cu dặn với theo, nhắc bố nó hôm nào đi làm theo cái cung tre. Nó đi xách xô soi đèn cho bố bắt tôm dưới suối. Mẹ cu nhìn mãi ánh đèn pin loang loáng, nhỏ dần rồi khuất hẳn dưới chân đồi, thở dài hạ cái phên nứa xuống khung cửa trống. Truyện ngắn ly hôn xin được phép dừng lại ở đây. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.